Xin chào các bạn, và hôm nay mình đã trở lại với lại phần review về sản phẩm đồ câu. Thì hôm nay mình sẽ review về con máy ngang Tornado. Đây, máy ngang Tornado của Kujin. Đây là bản Tornado thế hệ 2 và mình sẽ review về sơ lược về Tornado. Và Tornado thì được mệnh danh với dòng máy là có tiếng rát và cái nhông cốt rất là trâu bò. Thì Tornado sử dụng rất là êm mượt. Nếu như các bạn đã có niềm đam mê và các bạn thích những cái máy ngang độc lạ và cần những cái công nghệ hiện đại nhưng lại với cái tầm giá nó vừa phải, không quá mắc cũng không quá rẻ, để các bạn chơi yên tâm hơn về máy ngang, thì mình có Kujin Tornado rất hiệu quả khi mà mình sử dụng để câu lóc hay là câu những nơi mà có cá lớn thì rất khỏe. Thì Tornado bắt cá khỏe nè, ném mượt nè. Và về độ trâu thì nếu khi mà kết hợp với lại cần MH hay là những dây size lớn để các bạn bắt cá cực lẹ hơn nữa. Thì đầu tiên về Tornado có ngoại hình rất là đẹp với lại phơm tròn full body của nó được làm từ hợp kim nhôm, tiện CNC nguyên khối luôn. Và từ cánh tay nè, Starrack nè, khuôn máy nè, đây rất đẹp đó. Máy quay rất là êm mượt luôn. Cái vòng tua của nó là 4.7/1 với lại đây là size 200L. Đây trên thân máy 201L, Tornado 201L. 201L là do tay cái và size 20. Thì Tornado quay rất là êm mượt. Bên trong bạc đạn của Tornado nó được làm là bạc đạn không rỉ, chống sét, nên đánh được cả môi trường nước mặn và môi trường nước ngọt, nên mình xài rất là yên tâm. Chỉ cần vệ sinh kỹ, bảo quản kỹ thì máy nào mình xài nó cũng êm mượt như mới. Thì máy Tornado quay rất là êm mượt, thì các phần của máy nó đều chắc chắn khi mà được tiện CNC. Đây là núm cân mồi của máy. Bên hông này là mình có hệ thống thắng từ với lại bao nhiêu nấc mình coi. Maximum là đây, max là 11 nấc, thì nó giúp các bạn điều chỉnh con mồi và cái độ ném xa nó êm ái, dễ chịu hơn. Khi Tornado về Việt Nam thì mình sử dụng thì mình đã thấy cái rack của Tornado rất là khỏe. Khi mà mình siết một cái thôi thì cái rack của nó dần rất là cứng chắc. Các bạn không phải lo về cái việc mà mình sử dụng máy nó hay bị cái rack nó hay bị trơn, hay là cái lực bắt quá yếu, vì cái form máy tròn nó khá là cứng chắc và cái lực tải nó rất là cao ha. Đây, Tornado thì ngoài cái cứng chắc trâu bò thì cái tiếng rát của nó rất là hay. Đây, ở dưới bên hông của máy nó sẽ có một cái nút gạt từ dưới lên đó, thì nó sẽ kêu tiếng rát này. Đây, mình xả đây các bạn coi. Đó. Tiếng rát của Tornado rất là lớn khi mà cá ăn. Đó. Khi mà spoon nó bị hãm lại thì cái tiếng rát rất là lớn luôn. Đó, mình thấy cái tiếng rát nó rất là lớn. Mình không phải lo về cái phần tiếng rát của nó nhiều, vì nó kêu lớn nè, nó tạo cảm giác cho các bạn bắt cá nó êm, nó kịch tính hơn mà với lại cái sức trâu bò của máy thì nó êm mượt như thế này đó. Khi mình sử dụng Tornado thì mình nhớ là khi bắt cá mình hãy gạt cái tiếng rát lên, còn khi mà mình ném mình đừng có gạt cái tiếng rát, mình để nó không tiếng thì mình ném nó sẽ êm mượt hơn nhiều. Tornado mình cùng coi qua thông số ha. Thì máy Tornado với size 20 này thì thông số của nó đây. Thông số đây. Tornado 201L, vòng tua là 4.7/1 và sức chứa dây của nó khá là cao. Đây, dựa trên mm. Theo số mét thì sức chứa dây của nó là 0.38, nên mình chứa được tới 120 mét. Thì so với
so với dây là dây PE mà mình sử dụng thường như là 2.2.5 để câu cá lóc thì mình có thể chứa tới 150m hơn. Và số bạc đạn của nó càng nhiều thì nó càng êm mượt, và cái bạc đạn của nó êm mượt như vậy thì nó sẽ giúp một phần là ném xa hơn, ném mồi nó sẽ xa hơn. Như đây có 11 bạc đạn, 10/1. Đây khung được tiện CNC nguyên khối và kể cả spool máy. Còn hệ thống bạc đạn thì sử dụng cái loại thép không rỉ, nên nó sử dụng rất là tốt trong cả môi trường nước mặn và nước ngọt. Đây, carbon fiber rack washes là cái lá rác bên trong, nó gồm nhiều lá rác và nó có độ bám cao, nó ép chặt các bánh răng bên trong để giúp nó hãm nhiều lực hơn. Cái lực tác động nó hãm nhiều vào bên trong thì giúp cái máy trên trâu bò hơn, và cái cốt máy nó đồng thời khi mà sản xuất thì cái cốt máy nó phải to hơn, càng trâu bò càng phải to. Còn về cái CNC cut handle with high density event knob thì là cái tay quay và cái núm tay quay á, thì nó được là tiện CNC, và với cái mút bọc của cái núm tay quay là mút EVA thì nó giúp các bạn chống trơn trượt rất là tốt khi mà mình sử dụng bắt cá. Thứ nhất là khi mình bắt cá lẹ thì mình cần phải cái độ bám chắc trên tay, nó giúp mình linh hoạt hơn. Và ngoài máy ra thì bên trong hộp nó có thêm các phụ kiện, như là đây là bao đựng máy bằng vải nhung êm mượt mềm đó, nó giúp bảo vệ máy không bị chày. Và một chai dầu và những cái phụ kiện này là như hai miếng lá đồng này là nó có thể thay cho cái phần lá đồng bên trong sau một thời gian dài mình sử dụng á, thì bên trong cái miếng lá đồng nó sẽ bị mòn, thì mình có thể thay để ném nó cân mồi nó êm hơn. Và đây là các cái mở ốc máy. Mình mở ốc máy đây, nhất là khi mình mở các con ốc lục giác của bên trong cốt nó khá là cứng chắc thì mình sẽ cần các phụ kiện như thế này. Dầu dành riêng cho bạc đạn của máy thì nó sẽ giúp đạn êm mượt, và các lông đền thay thế. Khi mà mình tháo máy mình vệ sinh, nhỡ không may thì cái lông đền nó mỏng, nó bị cong hay là bị gãy thì mình có thể thay lông đền khác vào, có cả hai cái lông đền kèm theo lần, mình không phải lo. Và bên trong còn một tờ giấy nữa thì mình có đây là tờ giấy pocket của máy. Khi mà mình tháo máy ra mình coi lắp ráp và vệ sinh thì không biết chỗ nào mình sẽ coi từng chi tiết ở đây đó. Và mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi phần review về máy ngang Kujin Tornado, và mong các bạn sẽ ủng hộ vào phần sau ha.